Trong cuộc sống hiện đại đầy bận rộn và áp lực, đôi khi chúng ta quên mất rằng hạnh phúc không nhất thiết phải đến từ những điều lớn lao hay xa hoa. Hạnh phúc giản dị là khi ta biết trân trọng những khoảnh khắc nhỏ bé, bình yên từ cuộc sống hàng ngày. Một tách trà buổi sáng, một cơn gió nhẹ thoảng qua, hay nụ cười của người thân yêu. Chủ đề hạnh phúc giản dị sẽ dẫn dắt chúng ta khám phá những giá trị tinh thần sâu sắc từ những điều giản đơn, giúp ta sống chậm lại, cảm nhận và tìm thấy niềm vui thực sự từ những gì gần gũi và bình thường nhất. Hạnh phúc là gì? Đến nơi đâu mới tìm được hạnh phúc? Con người vẫn luôn mong muốn tìm đến được bến bờ hạnh phúc, nhưng lại không hiểu rằng hạnh phúc có trong những điều rất giản dị. Bạn có bao giờ ngồi một mình thinh lặng và suy nghĩ về những câu hỏi như: bạn là ai? Tại sao bạn có mặt trên cõi đời này? Điều gì quan trọng nhất trong cuộc sống của bạn? Câu trả lời tùy thuộc vào mục đích sống của bạn là gì. Nếu mục đích sống của bạn là sự giàu có, thì tiền bạc là quan trọng nhất. Nếu đó là có được một địa vị cao trong cuộc sống, thì sự thăng tiến trong sự nghiệp là điều quan trọng nhất. Còn nếu đó là hạnh phúc, thì gia đình và tình yêu và đời sống tâm linh là quan trọng nhất. Người hạnh phúc là người biết mang lại hạnh phúc cho những người xung quanh. Tôi nghĩ rằng điều quan trọng nhất trong cuộc sống của mỗi con người chính là sống làm sao cho mình được hạnh phúc. Và để làm được điều đó thì cần phải mang hạnh phúc đến cho gia đình, bạn bè, đồng nghiệp. Và cũng đừng quên mang hạnh phúc đến cho chính mình bằng những thú vui giải trí cùng mọi người xung quanh nhiều hơn. Cuộc sống luôn đa dạng và phong phú. Hãy luôn quan tâm đến tất cả những điều đó. Khi bạn đau ốm, có người tận tình chăm sóc cho, đó chính là hạnh phúc. Khi bạn lạnh, có người ôm bạn, đó chính là hạnh phúc. Khi bạn khóc, có người an ủi bạn, đó chính là hạnh phúc. Khi bạn già, có người bầu bạn cùng, cũng là hạnh phúc. Khi bạn sai, có người bao dung, tha thứ cho bạn, cái này là hạnh phúc. Khi bạn vất vả, có người thương xót, đây cũng chính là hạnh phúc. Hạnh phúc không phải là quanh bạn có bao nhiêu người, mà là có bao nhiêu người bên cạnh bạn. Hạnh phúc không phải là bạn lái những chiếc xe sang trọng, mà là bạn lái xe về đến nhà bình an. Hạnh phúc không phải là bạn tích trữ được bao nhiêu tiền, mà là mỗi ngày thể xác và tâm hồn được tự do, được làm những việc mình yêu thích. Hạnh phúc không phải là chồng, vợ của bạn thành công, xinh đẹp ra sao, mà là chồng, vợ của bạn luôn có thể nở nụ cười rạng rỡ. Hạnh phúc không phải là được ăn ngon, mặc đẹp, mà là không có bệnh, không có tai ương. Hạnh phúc không phải là lúc bạn thành công được tung hô nhiệt liệt, mà là lúc bạn sa cơ vẫn có người nói: bạn tôi à, cố lên. Hạnh phúc không phải là bạn nghe qua bao nhiêu lời ngon ngọt, mà là khi bạn bi thương rơi lệ, có người nói với bạn rằng: không sao đâu mà, đã có tôi ở đây. Và hạnh phúc là khi còn có cha mẹ bên đời. Tặng người một ánh hồng dương, cho hồn mở ngỏ yêu thương đến cùng. Một ngày trong cõi tạm dung, vạn điều độ lượng, sống chung trọn lành. Này em, có phải khi mình mất đi hạnh phúc thì mới hay hạnh phúc có trong đời? Có phải khi mình mất đi người mẹ mới thật lòng gọi hai tiếng mẹ ơi? Có những mai nụ hồng ngoài hiên nở, chân em qua không buồn ngắm một lần. Chợt chiều hôm gió về làm hoa vỡ, nhìn phai tàn rồi cúi xuống bâng khuâng.
có một người trải qua lần hoạn nạn, mãi về sau khép lại cửa tâm hồn. Từ khi mắt thôi nhìn đời sáng lạng, ngọc châu và đôi mắt quý nào hơn. Ai cũng sống bằng con tim nhịp thở, mà quên đi hơi thở vốn nhiệm màu. Cơn đau đến muộn màng lòng chợt hiểu, trút hơi tàn đời sống sẽ còn đâu. Có phải khi bên đời xa vắng mẹ, mình mới hay mẹ tất cả trong đời? Có phải khi cha tạ từ dương thế, cuộc chia lìa mới thấm nỗi đơn côi? Em tôi hỡi, hãy về hôn lấy mẹ, ôm lấy cha, thảo hiếu với huyên đường. Là đôi mắt, là hoa, hơi thở nhẹ, hãy ân cần gìn giữ lấy mà thương. Chớ để khi mình mất đi hạnh phúc, biết vòng tay yêu dấu đã xa rồi. Em có biết tôi mơ hoài bé dại, được mẹ bồng ru giấc ngủ à ơi. Nếu chỉ ngồi chờ hạnh phúc đến với mình, thì có lẽ bạn sẽ phải chờ đợi suốt đời. Vậy nên hãy chủ động tạo nên hạnh phúc bằng những cách gợi ý sau đây. 1. Khi có những ý nghĩ và nỗi buồn, hãy xua chúng ra khỏi đầu và nhớ rằng có những hoàn cảnh bạn không có đủ sức để thay đổi. Vậy cách tốt nhất là bình tĩnh suy xét mọi việc. 2. Hãy quen với việc cảm thấy mình hạnh phúc và biến điều đó thành một trong những bài tập thực hành chủ yếu của bạn. Hãy thường xuyên cười với bản thân và những người khác, và hãy để cho mọi người hiểu rằng bạn là người hạnh phúc. 3. Cố gắng làm những người xung quanh hạnh phúc. Khi bạn thấy một người nào đó gặp nạn, hãy đề nghị được giúp đỡ họ, dù việc bạn làm có thể là rất nhỏ. Ví dụ như chỉ đường cho một khách du lịch để anh ta nhanh chóng đến được nơi muốn đến. Niềm vui của người được bạn giúp đỡ chắc chắn sẽ khiến bạn cảm thấy vui hơn. 4. Đừng quên những người đã làm cho cuộc đời bạn sáng sủa hơn, bớt khổ hơn. Hãy chủ động dành nhiều thời gian cho những người đó. 5. Cố gắng bớt chỉ trích hành động của người khác sẽ giúp bạn tránh được nhiều cảm giác tiêu cực. 6. Hạn chế tối đa sự ganh tị, vì nó có thể làm hại cả cuộc đời bạn. Nhiều người cảm thấy mình bất hạnh mà không hề nhận ra rằng những kỳ vọng của họ hoàn toàn không thực tế, và hạnh phúc là một khái niệm tương đối. 7. Đừng cố gắng để ngay lập tức thành người hoàn toàn hạnh phúc. Bạn nên vui mừng với những việc nhỏ hơn là chờ đợi một điều gì đó thật to lớn. Ai càng hướng đến vị tha, càng nghe an lạc nở hoa trong lòng. Ai càng vị kỷ đèo bồng, bất an phiền não, lòng vòng khổ đau. Lắng lòng mà nhận thức sâu. Hạnh phúc là khi biết trở về từ hun hút mộng nẻo sơn khê. Từ trong tâm tối bao mờ mịt, chợt ánh dương bừng soi bến mê. Hạnh phúc là khi biết được người, đôi bàn tay nhỏ biết buông lơi. Những ngọn gió trần thôi vướng bận, mặt nắng mưa qua giữa cuộc đời. Xưa là hạnh phúc bên kia núi, là cỏ bên đồi ngang ngát xanh. Ngày nay chưa sống mơ ngày tới, thực tại vùi quên rất đoạn đành. Hạnh phúc giờ đây buổi sớm mai, mỉm cười nhận diện lá hoa phai. Mùa thu đã đến trong thầm lặng, bên những dòng xe nối miệt mài.
Thanh thản là khi tóc đổi màu, hiểu ngày sắp tới sẽ về đâu. Biết 100 năm hẹn cùng sương khói, vạn sự trôi về nơi bể dâu. Hạnh phúc là khi giữa đổi thay, lắng yên trọn vẹn phút giây này, ngắm bình minh đến hoàng hôn lại, thả hết ưu phiền theo gió bay.